Cô gái Paris mê phơi nắng, Chỉ thích da đen không thích da trắng. Nhưng mà cái nhà hàng bên trong này ấy, buổi trưa buổi tối hot kinh khủng, book rất khó luôn, book cả tháng đấy. đập hộp căn phòng này có giá tầm khoảng chắc là 100 triệu hoặc hơn 100 triệu. Trong khách sạn nó thấy luôn một cái hình rất là toàn bộ cái hình ảnh trong thang máy chứ. Tắt thang máy đi là hết. Đây là khu vực ánh sáng. Buổi chiều cà phê ngắm dòng sông Seine. Thực ra là có 4 nhà hàng, một nhà hàng chỉ dành cho mỗi khách sạn này thôi. Cho người khách đây mà hôm nay thì rất là đóng cửa. Nhưng không sao vì hôm nay mình đi. Ça va s'ouvrir juste derrière vous. Mày ra giữa em thấy Tiêu. Ở đây là cái mùi nước hoa mà dành riêng, được chế tạo riêng dành cho cái khách sạn Cheval Blanc ở Paris này. Nó có tên là Parisien. Exactement. mùi nước hoa khá đặc biệt. Ước vào đây các bạn sẽ cảm nhận được mùi nước hoa đặc biệt mà không ở khách sạn nào có. Merci. Wow. Merci. Xinh quá. Wow. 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 Perfect view. Em chỉ thấy có bánh ngọt là em thích rồi này. Ah, ça c'est le toit, ça c'est la Notre-Dame, pardon. Voilà, là Ça c'est c'est Notre-Dame. Ça redonne Notre-Dame. Ouais. Et après vous avez l'Académie française juste ici, et un peu plus loin vous voyez le haut des Invalides. D'accord, ouais, ouais, ça marche. Ok, bon, c'est une très belle vue. Ouais, en effet. Super, on a bien la chance. Dites-moi. Ok, bah super. Très bien, est-ce que vous avez Merci des questions? beaucoup. Pas pour le moment, ça. D'accord, mais n'hésitez pas à nous contacter. Je vous appellerai. Voici, donc chambre 205. Super, merci beaucoup. Thank you. Merci beaucoup. Bien, thank Je vous you. souhaite un très bon séjour. Thank you. Merci. Merci. Au revoir. You need one on the right, man, or it's okay? No, it's fine. You It's fine? can live like this. Okay, perfect. Can we do anything else for you? Pardon? Can we do anything else for you? It's You need fine. something? No, it's fine. Okay, perfect. Thank you very much. Thank you very much. Thank you very much. It's very kind. Thank you very Bye-bye. much. And just stay with us. Merci. Ok, xong. Mấy cái này chắc đựng giày dép. À, đúng giày dép rồi. Giống như đang ở nhà mình. Đây là két sắt. Diện tích cái phòng này cũng khá rộng nhỉ. Mỗi lần đi du lịch đến những khách sạn như thế này nó giúp mình rất nhiều những năng lượng, làm cho mình phải cố gắng và phấn đấu hơn nữa, chăm chỉ làm việc hơn nữa để được tận hưởng những khoảnh khắc đáng giá như thế này. Với một điều kiện các bạn phải luôn ủng hộ tất cả các sản phẩm của Venus, Venus Men, Venus Woman, Venus Secret, và sắp tới có nhiều Venus nữa. Các bạn ủng hộ những sản phẩm của Venus để tiếp có tiền để được đi du lịch. Các bạn nhớ mua những sản phẩm của Venus nha. Còn đây là kem body trắng da của Lê Hà. Lê Hà đi đâu cũng bảo sếp ơi, sếp cầm theo để chăm sóc da cho sếp ngày càng trẻ hơn. Kem này rất tốt của Lê Hà và anh đã dùng rất nhiều lần rồi. Crystal. Các bạn có thể liên hệ với người mẫu Lê Hà để mua kem này nhé. 1 phút quảng cáo cho Lê Hà đã hết và Lê Hà phải tặng sếp thêm lần nữa. Màu sắc trong phòng khá đẹp. Cầu này cầu gì Phương? Đây là cầu Pont Neuf. Mình đang ở giữa trung tâm quận 1 của thành phố Paris. Đẹp, view hết hồn đấy. View này quá đẹp anh ơi. Nhìn View dòng sông Seine. ở trong phòng mà tưởng đang ở ngoài đường. Ủa mình nhìn ra đường nét như vậy họ có nhìn thấy mình không? Không, yên tâm. Anh làm gì thì em nhìn thấy thôi chứ họ không thấy anh đâu. Nhìn thấy là hết hồn nha. Mê quá. Ở đây là có thể phơi nắng được rồi. Đúng sở thích của Thi Thu. Đúng rồi. Cô gái Paris mê phơi nắng. Chỉ thích da đen không thích da trắng. Anh nghĩ buổi chiều 1 tiếng nữa mặt trời vào sẽ đẹp hơn. Khoảng 5 giờ nhỉ? Vâng, khoảng tầm 5 giờ hơn đẹp. thì sẽ thích hơn. Hơi chói. Vào trong nhà đi, thăm nội thất. Nội thất đây nó làm bằng lông thật hết tất cả đúng không? Đúng rồi, đây cả con bò luôn á. Cả con bò. Sao em biết là thịt bò? Thì đây, lông này, lông bò mà. Lông bò.
Anh tưởng lông hổ. Thì bộ ghế xịn xò quá ha. Vâng. Cái tông màu này anh thích đấy, tông màu kem, màu Cái khách cà sạn phê này sữa. cái khách sạn này ấy, là của tập đoàn LVMH, là một cái tập đoàn hàng hiệu lớn nhất thế giới. có Dior và Louis Vuitton. Có đúng không? Dior, có Louis Vuitton, có Givenchy, có rất nhiều thương hiệu. Hồi trước anh tưởng tập đoàn này mua được Hermes nhưng không mua được à? Không, Hermes nó là khác anh. Hermes nó gia đình là à? một cái family company, là một cái công ty gia đình, thì họ sẽ không bao giờ bán lại. Ừ. Anh thấy cái giấy dán tường này không? Cái giấy dán tường này rất là đẹp luôn, mà anh nhìn thấy nó có dắt vàng một chút xíu ấy. Cái này sẽ mắc tiền đúng không? Giấy rất là mắc tiền, nhìn đâu nó khác hẳn. nó đâu bằng giấy đâu em, nó bằng vải mà đúng không? Ở đây là bằng giấy dán tường này. Bên này giấy, bên này vải. Vâng, cái đấy là vải. Còn có cả rất là chu đáo, có cả quà cho mình nữa đây anh. Quà gì đấy? Anh thử mở ra xem, em nghĩ rằng là cái gì đó, cả cái kỷ niệm của khách sạn này thôi. Cái nón. Cái nón à? Ừ. Của cái này cái khác này. Một cái nón và một cái gì đây? Một chiếc nón quà kỷ niệm của khách kỷ sạn. niệm của khách sạn, có ghi tên khách sạn. Cái này là cái để đựng đồ toilet. Cái bánh răng này kia, đồ cũng xinh, đáng yêu. Nó còn có chuẩn bị sẵn cho mình đeo khẩu trang này kia, nhưng mà Paris được lệnh bỏ khẩu trang rồi nha mọi người ơi. Nước hoa này, tất cả phần. Ở ngoài cái bar ngoài kia ấy, thì mọi người sẽ thấy rằng là có trưng rất nhiều nước hoa. Thì nước hoa đấy là nước hoa của các cái thương hiệu trong cái group LVMH. Thì nếu như mà các bạn muốn sử dụng cái nước hoa đó thì các bạn tính tiền. Tính tiền à? Vâng. Họ giới thiệu mà, họ tranh thủ để họ quảng cáo luôn cả các thương hiệu của họ mà anh. Ừ. Mua thử đi, em không? Anh mà đến sớm, quay trở lại Paris sớm một chút nữa là ở cùng khách sạn với cả Blackpink đó. À, Jisoo à? Vâng. Bữa trước anh có thấy check in khách sạn này. Đúng rồi, bởi vì nó là một khách sạn bây giờ đang là khách sạn hot nhất ở đây, thì hầu như là tất cả các khách mời tham gia Fashion Week là sẽ ghé qua đây đấy. Mình mà đến đấy thì mình không book được phòng ấy. Không, hôm đấy họ offer em mà. Họ offer mình quay trở lại ngày đó mà. Công nhận có cô em sống ở Paris xứng đáng đồng tiền bắt gạo. Anh chỉ cần cái gì là em có thể giải quyết được hết, không thiếu một cái gì đúng không em? Gần hết. Một số thứ không giải quyết được. Khi bước vào khách sạn này giống hệt Madame Paris. Bây giờ thích từ Madame rồi, ngày xưa của Madame là dành cho quý cô thanh lịch hay là Madame thì thực ra tính ra là Madame là phụ nữ có chồng rồi. Có chồng rồi. Nhưng mà bây giờ thì người ta sử dụng cái từ Madame nó dành cho cái sự kính nể đối với cả người phụ nữ đấy. Mà em dùng từ Madame cho em cũng ok mà. Ok Tự mà. nhận Madame. Này em nói thật nhá, em book khá nhiều khách sạn mà em đi khá nhiều khách sạn sang chảnh rồi, chưa có khách sạn nào hú hồn này đâu, giữa lòng Paris. Mà có quả nhà vệ sinh hết hồn đấy nhỉ. Nhà tắm cái này là kinh khủng đấy. Rộng đấy. Rộng. Anh vào anh còn bất ngờ mà. Anh không mà nghĩ màu nó đẹp rộng ha. như này. Em rất thích cái tông màu này. Vì thực ra tất cả những khách sạn ở châu Âu, đặc biệt là Paris, đều mang hơi hướng cổ kính nhỉ. Đúng rồi. Cái khách sạn này nó bắt đầu xây dựng, anh biết từ năm nào không? Năm vừa rồi. Không, mở cửa là năm vừa rồi. Là tháng 9 năm 2021. Nhưng mà nó bắt đầu xây dựng cơ. Không biết. Từ 2015. Ồ, phần nó xây cũng 6 năm chứ. Vâng. Tổng diện tích của nó lớn không em? Tổng diện tích con số chính xác thì em không biết, nhưng mà thực ra là mình nằm toàn bộ cả cái khu này là cái khu trung tâm thương mại mới Saint Martin ở đây. Mà cái khách sạn này ấy, có một cái thứ rất là đặc biệt. Đấy là cái phòng khách sạn lớn nhất thế giới. Ở khách sạn này luôn? Đúng rồi, lần trước em được Louis Vuitton lớn nhất thế giới luôn hả? Lớn nhất thế giới. Ủa, anh thấy khách sạn châu Á nhiều phòng lớn lắm mà. 1.000 mét vuông. 1.000 mét vuông à? Vâng. Ở Singapore, Marina Bay nhiều phòng lớn lắm. Anh ở có 1.000 mét không ta? 1.000 mét vuông làm sao được, nó tính là ở đây là lớn thống nhất kê thế giới. Thống kê đó. Thống kê lớn nhất thế giới. Vâng. Chắc phòng đấy nó có mở cho khách bình thường không em? Em hôm đấy em cũng được Louis Vuitton mời đến và em cũng kêu giám đốc Louis Vuitton book cho em một phòng, nhưng mà không thấy ai trả lời cả. Vậy là không được mở. Thực ra là cái phòng đấy sẽ dành cho những người rất là VIP và có chắc là đại sứ thương hiệu đúng của rồi, với cả Louis rất là đặc Vuitton biệt. và Dior. Vâng. Thứ. Chắc là những người rất đặc biệt. Chắc là Jenny Jisoo này kia ở đó. Cô nàng Blackpink Hoặc là những cái chính khách này kia, em nghĩ thế. Thực ra 80 mét so với các khách sạn ở châu Á thì quá bình thường. Thì khách sạn Á, một cái phòng bình thường không đã là có thể 100 đến 150 mét rồi. Nhưng mà so với Paris và ở ngay trung tâm này thì
là điều ngạc nhiên đấy. Anh cũng ngạc nhiên là thiết kế. Giá cái phòng này cũng hú hồn đấy anh. Giá của nó bình thường là khoảng 4.000 rồi đấy anh, là hơn 100 triệu, gần 100 triệu. Hơn 100 triệu một phòng, đấy chưa? Các bạn có thể trải nghiệm căn phòng này với giá, nhưng mà tùy vào thời điểm đúng không? Không, nhưng mà nó cũng vẫn giữ cái mức giá như vậy. Cái phòng này lúc book là gần 100 triệu rồi. Nhưng mà có những cái phòng nhỏ hơn trong khách sạn này, mọi người vẫn có thể trải nghiệm cả cái khách sạn này với một cái giá phòng thấp hơn. Khoảng bao nhiêu? Khoảng còn tầm 1.000, 1.200 là bắt đầu có cái phòng triệu. Phòng gọi là phòng standard rồi. Thực ra nếu mà cái phòng nhỏ nhất và giá thấp nhất ở đây là khoảng hơn 30 triệu thì các bạn cũng không nên tiếc. Để có một cái view, một cái vị trí và một cái khách sạn như thế này ở giữa lòng Paris, ngay trung tâm quận nhất, thì các bạn không nên tiếc cho mình, vì tiếc đời sẽ gì? Dạ không hết. Hết. Vì không ai sống được 2 lần đúng không? Đúng rồi. Ta chỉ sống một lần ở trên đời. Ta chỉ sống một lần trên đời. Suy nghĩ lắm chị em ơi. Đúng là anh không nên làm ca sĩ. Bể xô. Ngày xưa anh có thi Việt Nam Idol đấy, năm đầu tiên, mùa đầu tiên. Xong rớt đúng không? Hồi đấy là ban tổ chức bảo anh đừng thi nữa vì sợ anh vào đến chung kết. Lúc đầu họ tính là làm anh gương mặt truyền thông đấy bộ. Gương mặt truyền thông của mùa đầu tiên đấy. Điều đặc biệt và điều nổi bật của khách sạn Cheval Blanc này là nằm sát dòng sông Seine. Khi buổi tối các bạn đi trên dòng sông Seine, các bạn có thể ngắm được tất cả các danh lam thắng cảnh của Paris. Trước mặt là cầu Pont Neuf, một trong những cây cầu cũng khá nổi tiếng của thủ đô Paris. Thiết kế kính, một không gian mở, làm cho căn phòng rộng ra và mình nhìn thấy mọi vật xung quanh mình, mọi hoạt động cuộc sống ở dưới đường, ở sông, nhưng mọi người lại không nhìn thấy mình. Lúc đầu mình đến đây mình tưởng buổi tối mình tắm mọi người sẽ nhìn thấy mình. Giờ lên lầu 7 uống cà phê và ngắm hoàng hôn để thấy toàn bộ sông Seine và cảnh Paris buổi chiều sẽ như thế nào. Ôi, thang máy đẹp quá. Thang máy toàn lông nhỉ? Lông là lông gì? Lông con bê đó. Con bê à? Đẹp nhỉ? Đặc biệt đấy. Giống y chang cái ghế. Nào, đi vào đây. Vào một cửa, ra một cửa. Thì thường nãy mình xém toàn bộ. Tầng 7 này. Mấy lần tự đâm vào đầu rồi mà. Phòng mà xém nhầm nữa kìa. Xin mời. Sợ ơi, tự nhiên. Xin mời chủ tịch. Thank you. Ôi. Em ơi, hay nha, cái gương này em nó trong veo nhá. Mình nhìn như thật là mình. Giờ mình xuống quay Ngồi đây tí nhá, anh qua review tí. Thời tiết Paris đang chuẩn bị chuyển giao mùa. Lần đầu tiên đến Paris mà được đứng trên cao ngắm toàn bộ thành phố như thế này. Đến đây. Ơi, cứ tắt nắng là trời lạnh ha. Vẫn còn mùa đông mà. Chuẩn bị chuyển giao mùa chưa? 2 tuần nữa anh. 2 tuần nữa à? Là chúng mình chỉ cách nhau 5 tiếng. Nhưng mà trưa nay anh thấy là người đi đường là thấy chuyển giao mùa bằng cách ăn mặc áo phong phanh đấy. Buổi trưa thôi. Trưa rồi, tối thấy không? lạnh Tắt nhỉ? nắng cái là hết hồn. Em ở Paris em thích nhất mùa nào trong năm? Em thích nhất mùa xuân. Mùa xuân vào tháng mấy? Từ tháng 4, tháng 5, tháng 6. Xong đến mùa hè. Người Paris sống chậm hay là sống nhanh? Sống rất chậm. Chậm nhỉ? Đấy, anh thấy đấy. Hơi già nhỉ đúng không? Nhưng Già thì không đúng, theo cái kiểu cách của họ thôi, chứ người Paris nói chung là cũng thuộc xếp hạng là thành phố náo nhiệt của châu Âu mà. Nhưng mà hôm nay anh mới cảm nhận được người dân và những người đây mặc đồ rất là đẹp, đúng không? rất là thanh lịch, tuyệt vời. Đơn sắc nhưng mà đơn giản. Đơn giản nhưng thanh lịch lắm. Ai cũng toát lên cái thần thái.
Tầm này là tầm người dân Paris bắt đầu đi uống after work đấy, sau giờ làm việc. Cái thói quen của người dân Paris là cứ bắt đầu xong tan giờ làm là tụ tập nhau đi uống rượu nhỉ, uống rượu uống bia nhỉ. Anh thấy cái thói quen cũng giống hay. Việt Nam. Cho họ không có thời gian rảnh như mình ở Việt Nam. Ít hơn. Cái nhà hàng này thì sáng mai mình sẽ ăn sáng ở đây. Cái ngoài bar này thì không cần phải book. Nhưng mà cái nhà hàng bên trong này buổi trưa, buổi tối hot kinh khủng. Book rất khó luôn, book cả tháng đấy. Vậy à? Nó tên là Le Tour Paris. Mặt trời chuẩn bị lặn rồi. Em đứng đây chia sẻ thì anh đang chụp ảnh ấy nhé. Vâng, xin mời anh. Tôi đi ra chụp YouTube của anh mà, YouTube em đâu. Ở Paris em thỉnh thoảng hay uống cà phê view cao như này không? Có chứ, em hay đi với các bạn Tây cũng thích. Chiều tối, sau giờ làm việc, 7-8 giờ. Nhưng mà view ngồi uống cà phê mà nhìn đối diện thẳng tháp Eiffel này cũng là hiếm nhỉ? Có một vài cái bar nữa ở phía quận 16. Nhưng mà cái này ấy, thì mình nhìn được cả tháp Eiffel này. Rồi là vào cái tour Montparnasse thì em cũng không thích lắm. Nhưng mà có cái view xuống nhà thờ Đức Bà nữa này. Rồi xuống dòng sông Seine này. Hello. Merci. Two cappuccino? Yes, for them, yeah. We just changed the... Yes, of course. It's not us. This one is not us. Thank you. Merci. It wasn't you everything, no? No, it's not us. I will take off everything. Thank you. Thường khi mà uống cà phê mình quay nhìn về các khách bên cạnh nó hơi khó chịu em nhỉ? Vì người Pháp người ta không thích những điều này anh. Họ có quyền riêng tư của họ. Anh cũng cảm thấy ngại ấy, nhưng mà thôi vì lỡ mình quay mình cũng né hết cách có thể để không ảnh hưởng đến người ta. Thì cái lúc mà em làm việc với khách sạn là em cũng phải trình bày hết và em có phải ký một cái tờ cam kết là không được phép cho hình ảnh của người khác lên, không có sự đồng ý của họ. Khi mà em xin khách sạn có đồng ý ngay lập tức không hay nó phải ấy? Không, họ sẽ duyệt đấy anh. Trời ơi, anh nghĩ sao? Đâu có đơn giản. Đúng là đi quay YouTube cần phải may mắn em ạ. Vì mình muốn quay những địa điểm nhưng mà nhiều nơi nó không cho quay, mình phải mà chịu thôi. Càng ngày thì Paris hay là châu Âu nó đều trở thành như thế, càng khó. Nhưng mà hy vọng rằng Phú Khắc Tiệp Official luôn mang lại cho các bạn fan những góc nhìn và những cách cảm nhận về du lịch trên thế giới một cách toàn diện nhất. Hy vọng. Chúc cho Vũ Khắc Tiệp Official ngày càng lớn mạnh hơn và có nhiều người theo dõi hơn nữa. Cũng nhân đây anh gửi lời chúc đến kênh Phương Thi Thu đạt được 100.000 sub và đã đem nút bạc về với muôn nàng. Edit nhớ ghi hình Phương Thi Thu vào cho các bạn follow nha Edit. Các bạn phải nhớ follow chưa? Phương Thi Thu nhé. Vì đây là cô gái mà đã chăm sóc và bỏ hết tất cả công việc để tất cả đoàn 2 tuần qua. 2 tuần rồi đấy. Mất 500 triệu của cô, doanh thu của cô đấy. Doanh thu 500 triệu 2 tuần vừa qua. Bỏ hết để đi tham gia cùng với Vũ Khắc Tiệp Official. Rất đắt giá. Phải có Phương thì mới có những thước phim đẹp. Tuy không làm về du lịch nhưng mà cũng thích du lịch. Ok, anh em mình chuẩn bị xuống ăn tối đi. Đi bơi nhanh anh. Bơi đi. Không là sẽ đóng cửa. Không bao giờ nghĩ tại Paris lại có một cái khách sạn có bể bơi đẹp và rộng như thế này. Quá bất ngờ. Các bạn nhìn thấy màn hình trên tường không? Màn hình động nhưng mà nhìn rất là thực. Như chúng ta đang cảm giác bơi giữa lòng thành phố Paris. Các khách sạn ở Paris hiếm khi có những bể bơi rộng như này. Thậm chí còn không có bể bơi nữa. Vì diện tích đất ở Paris quá mắc và tỷ lệ chia phòng của nó đã nhỏ rồi thì làm sao còn diện tích mà làm hồ bơi. Lâu quá không bơi mệt quá, không còn sức luôn. Bonjour Paris. Thời tiết ở ngoài mưa lất phất, trời hơi âm u. Dự báo thời tiết ở Paris khá là chính xác. Hôm qua thì trời nắng đẹp, cũng may ekip đến đây quay được một số thước phim đẹp. Hôm nay thì trời âm u, không sao. Mục đích chính của tập này là review ở khách sạn. Thường ăn sáng ở các khách sạn 5 sao họ sẽ ăn buffet, nhưng ở đây mình order món, họ sẽ đưa menu cho mình thích món nào mình order món đó và tất cả các món nằm trong menu thôi nhé. Đặc sản của Paris chính là bánh mì. Đến Paris mà khen bánh mì Pháp ngon thì khác gì khen nhà giàu có nhiều tiền. That's it.
Merci. Con dégustation. Bữa ăn sáng ở châu Âu khá là đơn điệu, đa số chỉ đơn giản là bánh mì, trứng, cà phê, trà, rồi một ít trái cây. Hiện tại ở Pháp thì đã bỏ tất cả PCR đối với khách nước ngoài nhập cảnh và bỏ khẩu trang, không cần phải đeo khẩu trang nữa. Trước khi Tiệp đến đây thì cũng 50% khi mà bước vào quán thì phải đeo khẩu trang hoặc là có PCR về vaccine Covid. Nhưng mà giờ bỏ hết tất cả rồi, giờ coi như cuộc sống bình thường mà không kiểm tra bất kể một cái gì. Có nhiều bạn hỏi hết tập này anh có muốn quảng bá du lịch Việt Nam không? Vì thật sự Việt Nam ấy, trong suy nghĩ của anh còn muốn quay một số cảnh ở Việt Nam, rất muốn quảng bá du lịch Việt Nam với bạn bè quốc tế. Giống như trước Tết anh có tham dự một cái sự kiện của tập đoàn Hưng Thịnh Land tại Quy Nhơn, làm về du lịch Quy Nhơn phát triển tầm nhìn châu Á. Khi anh tham dự sự kiện đó, anh cũng rất muốn mình đóng góp một cái gì đó ở cái kênh Vũ Khắc Tiệp Official này, muốn quảng bá du lịch Việt Nam với bạn bè quốc tế. Vì trong 2 năm Covid qua thì du lịch Việt Nam khá là ảm đạm và mọi kinh tế từ du lịch khá là buồn. Nên nếu để đóng góp một điều gì đó cho du lịch Việt Nam phát triển được, mà quay một số cảnh nào đó để quảng bá được du lịch Việt Nam, anh rất muốn đóng góp. Và sau tập này anh sẽ nghiên cứu một địa điểm nào đó đặc biệt ở Việt Nam mà chưa quá nhiều người khai thác để quảng bá trên kênh của mình. Giống như lúc trước khi mà anh quay tập Amanoi, lúc đó Amanoi chưa quá nổi tiếng. Sau khi tập của anh lên sóng thì Amanoi rất nổi tiếng, và ban giám đốc của khách sạn Amanoi đã gửi mail và cảm ơn anh vì tập đó đã quảng bá Amanoi rất tốt. Anh cũng rất vui vì mình quảng bá được một phần nào đó về du lịch Việt Nam. Chào tạm biệt, để trước khi lên đường đi Thụy Sĩ. Thôi đập hộp luôn này anh. Đập hộp trước rồi về sau. Mua xem món gì đấy để vào đây này. Tay xuống dưới này Nhé, đập hộp đầu tiên xem nào. Đây là một đôi giày Dior. Tận đấy công nữ hoa hậu. Vào đây đôi giày Dior. Đẹp quá ta. Đôi giày này wow, đẹp không? Cái này không mua hôm khai trương đúng không? Thấy không? Ở nhà Tiệp là một trong những người cực kỳ mê giày, rất mê giày, nên mỗi lần đi nước ngoài phải sắm cho mình rất nhiều những đôi giày yêu thích. Lần này được 8 đôi. Cái này mua tặng em phải không? Không có cái gì tặng em, cái đấy cũng của Dior, cái đấy là cái bình nước, họ tưởng là cái túi. Trang trí ở nhà. Cái này thực ra là chai đựng nước. Chai bình nước ngày xưa mình đi học á. Còn đây là một món mà rất là thích, lớn rất là thích. Đó không. Đó chính là cái ba lô. Cái này là new collection của Dior. Cái này mới nhất của Dior Men. Tinh tế, thanh lịch, đậm chất Dior, không quá phô trương và màu mè. Đây là cái nón của Prada. Thời gian này mọi người biết sao không? Tiệp hay đội nón vì thực ra tóc giai đoạn này bị rụng nhiều quá do vaccine. Buồn quá. Đây là một chiếc nón nữa của LV. Nón này vải gió để đi anh cũng chẳng biết mua để làm gì nữa. Không, em thấy đẹp mà, cái đội được hai mặt, màu một cái màu như thế này. Một cái màu vặt luôn. Hơi mũ tai bèo nha, nên hơi rộng một chút xíu để che nắng che mưa nha. Hay là màu này nữa này. Màu này cũng đẹp, hai mặt luôn. Màu này màu em đội đẹp quá ha. Cái này giống ngày xưa mình học cấp 2, cấp 3 ấy. Đây, che hết mặt đi một nửa rồi, nó còn ở đây trong này ấy, mình còn chỉnh độ rộng dạ của nó được mà anh. Thấy không? Okay, chật như này nhá, như này. Hợp lý. Đó. Đẹp đấy. Còn đây là một cái kính đúng chuẩn my gu của anh. Form vuông này. Cái này em mắt vuông này. Đẹp. Kính của Louis Vuitton, Louis Vuitton quá đẹp. Sao em đeo đẹp đấy. Nhưng mà nếu mà mũi mà cao tí nữa hết lên này đẹp hơn. Thôi. Hơi thiếu. Đây là mũi với chị Hà Kiều Anh kìa. Là mũi chị Hà Kiều Anh, công nhận mũi của anh eo ơi xuất sắc, công nhận. Trước năm 2019 khi mà anh quay YouTube đi, rất nhiều các bạn hỏi cái mũi của anh nó bị đâm ra ngoài rồi, bị sắp thủng rồi kìa, anh làm lại mũi đi. Giai đoạn đó thì anh thấy là mình quá đẹp rồi, không cần phải làm lại nữa. Nhưng mà khi quyết định làm lại thì mới thấy cái sự lựa chọn của mình nó chính xác, nó
quá hoàn hảo. Anh phải chia sẻ thêm là ngoài cái chuyện đẹp ra còn có cái gì thêm nữa. Ngoài khuôn mặt nhìn có vẻ hiền lành và phúc hậu ra thì có một chút lộc nữa từ cái mũi này, vì cái mũi quyết định phong thủy của bạn nha. Bác sĩ của chị Hà Kiều Anh, bác sĩ Kim nhỉ? Bác sĩ Kim. Bác sĩ Kim của GK, của bệnh viện GK số 1 Lý Tự Trọng làm xuất sắc. Anh chưa thấy một bác sĩ nào mà quan tâm đến bệnh nhân từng chi tiết, mà quan tâm từng ngày một, mà anh thấy là xứng đáng đồng tiền bạc gạo khi chọn lựa bên chị Hà Kiều Anh. Xuất sắc ha. Còn đây là cái kính của Dior, kính này em giới thiệu 2 cái. Cái kính này thì là mình có thể được 2 mặt. Như này nó dán vào như này. Chết rồi, bắt đầu YouTube Phương Thi Thu nổi lên anh ạ. Bắt đầu đập hộp. Mà em đập hộp là cả tiếng đồng hồ mới xong hộp nha. Anh không thích đập hộp vì đập hộp không phải là style của anh. Nhưng mà Phương Thi Thu bảo anh phải đập hộp cho em, tương tác khán giả tí để em giới thiệu công việc của em. Khổ quá. Buôn bán đồ hiệu. Đây, một thấy chữ này tinh tế bằng nhung rất là rõ, mà nó có cái kiểu như là bằng nhung đệm ở đây này. Chữ thì nhỏ đen thôi, không thấy rõ. Nhưng mà cái này có 2 cái là muốn mà khoe của này kia ấy thì có rất nhiều logo, có một mặt nhiều logo. Còn nếu mà bớt đi chút xíu, tém lại thì đeo cái này vô. Anh thích cái trên hơn. Đấy, cái trên này thì nó chỉ có mỗi chữ. Đeo cái này chắc là không hợp đâu, nhìn trông hơi giống con ruồi không? Không hợp tí nào. Thôi em lấy cái Phương Thi Thu nghề nghiệp chính ở Paris là buôn bán đồ hàng hiệu. Không phải là do người ta không phải buôn bán nhưng người ta thích buôn bán. Em á, bây giờ là chỉ là thích buôn bán bởi vì để thỏa mãn cái niềm đam mê đi mua dinh đồ về nhà. Tất cả những món đồ khó bạn không tìm được, bạn có thể liên hệ Thi Thu sẽ tìm được hết. Mọi người nha. Chùm cuối ở Paris. Chùm cuối Paris. Là vì đam mê. Có bằng thạc sĩ nha, 2 bằng thạc sĩ mà quyết định đi buôn bán vì lợi nhuận buôn bán gấp 10 lần thạc sĩ. Thạc sĩ Pháp. Xuất sắc lắm, biết 5 thứ tiếng. 4 thứ tiếng anh tém lại coi. Còn đôi giày này nữa. Đây là đôi giày mà hài lòng nhất của chuyến đi. Tất cả những món này anh không thích bằng đôi giày đâu. Thế anh cứ để lại hết tính lưng này cho em. Còn lại đôi giày. Cái đôi giày này của thương hiệu Comfort. Comfort này là một cái thương hiệu mà thực ra là tại sao anh thích ấy? Bởi vì là đi nó rất là thích. Nó êm chân. Anh đã có đôi giày này rồi mà anh bị mất và không ngờ 3 năm sau quay trở lại Paris lại mua được ở Áo. Thì bởi vì là ở Áo luôn chậm sơn soi Paris 3 năm đó anh. Thực ra nó không mắc, nó không quá mắc, nó bình thường. Nhưng mà kiểu dáng rất thời trang, đặc biệt là đi rất êm. Bởi vì cái hiệu Comfort này nổi tiếng là giày đi núi mà. Paris mình có không? Có chứ. Nhưng mà cái collection này lâu rồi Paris nó không còn đâu. Có nhiều cái đẹp lắm ở Áo, nhiều cái do anh không khinh về được nên anh không mua. Thôi. Ok, tí dẫn anh đi mua mấy đôi này nhé. Giới thiệu này. Okay. Mọi người cứ yên tâm. Đó, 1 phút quảng cáo cho cô em tôi. Thi Thu đã hết 1 tỷ ngay. Chuyển khoản ngay 1 tỷ tinh liền. Goodbye Chilban Flong, một trong những khách sạn tuyệt vời mà bạn đến Paris nhất định phải ở đây một lần. Mặc dù giá thì hơi cao một chút nhưng không sao. Bù lại thì nhân viên service tuyệt vời. Tất cả tạo nên một khách sạn bạn phải trải nghiệm một lần. Goodbye Paris, bằng một cơn mưa phùn tạm biệt. Thời tiết hôm nay không quá lạnh như ngày đầu thì đặt chân tới. Paris luôn ngự trị trong trái tim mình một vị trí vô cùng đặc biệt trong hành trình du lịch. Sẽ chia sẻ về Paris nhiều hơn nữa trong những phần tiếp theo. Còn bây giờ tạm biệt Paris, đến một thành phố xinh đẹp khác. Goodbye. Hello, xin chào. Câu nói quen thuộc đúng không ạ? Các bạn vừa xem xong tập YouTube tại Paris, một trong những khách sạn đẳng cấp nhất thế giới vừa được khánh thành tại Paris. Tiệp là người đầu tiên được review khách sạn đó. Các bạn fan trung thành của kênh YouTube Vũ Khắc Tiệp Official, các bạn muốn Tiệp review nơi nào cứ comment, mình sẽ chiều theo mong muốn của các bạn, vì mình làm YouTube là chiều theo sở thích của fan. Nhân đây Tiệp cũng muốn chia sẻ về business của mình, có một thông tin vô cùng thú vị chia sẻ với các bạn đang theo dõi kênh YouTube này. Đó chính là con đường trở thành ông hoàng bà hoàng thời trang chưa bao giờ lại đơn giản đến thế. Chỉ với 50 triệu đồng, không cần kinh nghiệm bán hàng và sở hữu mặt bằng từ 10 đến 20 m², các bạn có thể sở hữu một Venus Secret Box với đầy đủ các sản phẩm thiết kế độc quyền, được đào tạo kinh nghiệm bán hàng cùng hỗ trợ hình ảnh KOL hàng đầu Việt Nam được sử dụng cho các bạn, và kho tư liệu media marketing của chúng tôi vô cùng đa dạng và đỉnh cao. Còn chờ gì nữa? Các bạn hãy liên hệ ngay với chúng tôi để biết thêm thông tin chi tiết thú vị này. Các bạn hãy liên hệ vào fanpage của Venus Secret, chúng tôi sẽ trả lời bạn ngay.
Các bạn muốn xem hình ảnh và clip đẹp trong các chuyến đi, hãy follow ngay kênh TikTok và Instagram của Vũ Khắc Tiệp có tích xanh. Cảm ơn và chúc các bạn nhiều sức khỏe.